Ngàn like ủng hộ cho thầy. Cảm ơn tất cả các em rất nhiều. Cuộc chiến chân lý tập cuối. Nó cũng quay lại cứu thôi. May mắn là đến kịp, chúng ta là xong phim rồi. Thầy và tất cả các bạn nam trong lớp đã ra đi bởi vì sức mạnh của thầy Herobrine nữa, và các học trò quá mạnh nên không thể chống cự được. Liệu thầy trò của thầy Herobrine có thể tiếp tục chiến đấu không? Và ai sẽ làm lên điều kỳ tích này? Ủa, sao xung quanh của mình toàn là bóng tối thôi vậy? Đây là đâu? Kỳ lạ, mình đang chiến đấu mà, tại sao mình lại ở đây? Trận chiến giữa mình và Herobrine lửa vẫn chưa kết thúc mà. Đây là đâu? Có ai ở đây không? Xin chào anh Herobrine, lâu quá không gặp. Hả? Là chúa tể địa ngục sao? Trời ơi, tại sao tôi lại ở đây vậy? Nơi này dành cho người chết, tất nhiên là ông chết rồi ông mới xuống đây. Chứ không lẽ ông xuống đây đi du lịch? Ôi, kể ra đó cũng là một câu chuyện dài. Đây là ngày đầu tiên tụi học sinh của tôi trở lại trường học. Nhưng mà Tôi một cái gặp ngay lớp của ông Herobrine lửa. Thế là trận chiến nổ ra, hai bên đánh nhau sùm, và cuối cùng tôi gặp ông dưới này nè. trời, câu chuyện cũng bi thảm và cảm động dữ á. Ông Herobrine lửa có một sức mạnh kinh hoàng, cộng với cái đầu ác của ông nữa thì không ai chơi lại đâu. Đúng là trứng gán cần mỡ, bắp cần bơ, yêu không cần cớ, cần bún trứng cút cơ. Hôm ngày tôi xóa TikTok cũng tại vụ này đó. Lâu quá chúng ta không gặp, bây giờ đi uống nước trà chém gió thôi ông ơi. Nào, vào theo tôi đi qua bên này nè. Đi theo tôi nè. Lâu quá chúng ta không gặp nhau. Là tiếng ai nghe quen quen vậy? Mình vừa nhớ ra hình như mình còn một chuyện chưa làm. Nhớ rồi, còn mấy đứa, chuyện của lớp học chúng ta chưa giải quyết xong, thầy không thể nào đi được. Trời ơi mấy em ơi, thầy về đây nè. Về cái gì mà về? Đây cái về thì là cho nó mà, trời ơi tôi còn công chuyện nữa mà. Bỏ tay ra bạn ơi, bỏ ra. Từ từ đi vô chơi xíu rồi về, trời ơi bỏ ra. Thầy về đi mấy đứa ơi, thầy về đây. Thầy về đây thầy. Ủa đây là đâu, còn tôi là ai? Tôi nhớ nãy tôi đang ở địa ngục mà, có ai đó không ta? Cuối cùng thầy cũng tỉnh lại rồi. Em tưởng đâu thầy đứt con chuột luôn rồi chứ. Thầy đâu có dễ dàng đứt con chuột như vậy được. Nhưng mà tất cả những đứa nam trong lớp của mình thì tại sao trường Water Cool lửa lại đối xử với trường chúng ta như vậy? Quân địch chết ba, quân ta chết hết. Lớp chúng ta nhỏ tuổi hơn lớp của thầy Herobrine lửa nên không thể chiến đấu lại được. Thầy xin lỗi vì không thể nào bảo vệ mấy đứa được. Nhưng mà thầy quyết định sẽ đòi lại công bằng cho mấy đứa, không để bất kỳ ai ăn hiếp học trò của thầy Herobrine. Ủa nhưng mà thiếu gì đó. Ủa thằng Rat đâu? Thằng Rat đâu rồi, sao không thấy nó vậy? Lúc đi đến bên đó thì Rat ở sau lưng của thầy mà. Dạ biết này đó, biết lúc mà đến bên đó thì em chỉ gặp thầy và các bạn đang nằm thôi, không nhìn thấy Rat. Có khi nào Rat đã bị bắt làm con tin không? Chắc chắn tụi nó sẽ hành hạ và giết thằng Rat. Không để chuyện đó xảy ra được. Đã đến lúc sử dụng thanh kiếm mà mình đã luyện 47-49 ngày. Chỉ có thanh kiếm này mới giúp mình thắng được thầy Herobrine lửa thôi. Và để giải cứu cho thằng Rat, mình sẽ chiến đấu khô máu. Nếu sống thì sẽ đem được người về đây, nếu chết thì cũng phải thấy xác. Không để cho những kẻ bên đó hành hạ thằng Rat được. Rat ơi, thầy đến đây. Chết đi rồi nhóc. Bây giờ mấy đứa lần lượt cùng nhau lên leo quánh thằng này. Thầy Herobrine và bạn của nó đã banh xác hết rồi. Bây giờ chẳng còn ai giải cứu cho nó nữa đâu. Nào cùng nhau ra tay thoải mái đi mấy đứa ơi. Mau lên đây. Bây giờ chúng ta đánh cái thằng mập dơ dái này đó hả thầy? Đánh nó làm chi cho dơ tay. Bỏ đói nó được rồi. Thôi nhưng mà đánh giải trí mới được. Xét ra thì lớn đánh nhỏ cũng kỳ quá, nhưng mà không đánh thì không được. Đánh với mặt mày nè con. Anh tới đây. Anh thì cũng hiền lắm rồi đó, giờ không có đánh ai hết trơn á. Năn nỉ lắm anh mới đánh đó nha. Chết như mày. Tới lượt của anh mày. Nghe nói thầy mày có tuyệt chiêu đá trứng cút hay lắm đúng không? Để hôm nay tao sẽ cho mày thử cảm giác đó. Chết đi mày. Tao. Ủa qua anh hai này Tám không chơi gấu hả? Tám làm gì có gấu đâu mà đi. Nhưng anh biết Tao mập rồi, tao ghét đứa nào mập hơn tao lắm. Bữa tao thấy mày đăng TikTok chửi lộn hay lắm mà. Đi con. Không có thái độ với tao nha. Không có kể vậy. Trời ơi, mua mà tao nói chuyện với mày. Ôi trời mưa bão nữa, nói chuyện kìa con, nhưng mà tôi muốn về nhà rồi, tôi muốn về đây cho con. Không cười nữa. Không có gì đó. Nó bắt đầu từ lâu. Tao cũng không biết rõ. Chào đây luôn nha. Cái miệng của nó giống như cái bô của xe dách ngàn vậy. Hôm nay tôi cho mày cái miệng ăn trầu cái đầu xích thuốc luôn nè con. Lão mày, lẹ tới lượt tao nè. Mày phải đục thẳng vô cái mỏ của nó mới sợ. Để tao cho mày biết. Đây, tới lượt tao, hai tay dính xuống. Đây à. Tự cứu anh ơi. Im mồm đi thằng nhóc, mày khóc lóc cái gì nữa? Muốn khóc thì tao đưa mày xuống địa ngục, rồi khóc cho ông Herobrine nghe. Trời ơi, cứu anh ơi.
trộn để ta cứu con nhé. Cứu nè. Còn cái bên này nữa. Cứu nè. Những đứa học trò cưng của thầy Herobrine ta đã cho ra đi hết rồi. Để xem lần này không còn ai đâu mà dạy. Đúng rồi, thầy. Ông Herobrine lửa ông đâu rồi? Chắc chắn là tụi người đó vẫn còn ở đâu đây, nhưng không biết họ đang nhốt thằng Rat ở đâu. Rat ơi, gán đợi thầy xíu nữa nghe em. Đâu rồi, lũ người đó đang ở đâu rồi? Chỉ còn cách cuối cùng là nhìn xuyên không gian mà thôi. Đúng rồi, thầy giết cái thầy. Ông Herobrine phải đau khổ. Ôi trời ơi, hình như thằng Rat nó đã bị giết rồi. Ông Herobrine lửa ông thật là quá đáng. Ông phải trả giá cho chuyện này. Ông Herobrine nữa. Ngàn tàn của ông đến rồi. Ông phải trả giá cho tất cả những gì ông đã gây ra với trường của tôi. Tiếng này nghe quen vậy ta. Hình như đã gặp ở đâu đó rồi. Và đã tiễn người đó đi xa rồi mà. Không lẽ là... Đúng, dạ ta. Herobrine đây. Cái gì? Ông Herobrine còn sống sao? Tôi tưởng ông đi Tây Thiên thỉnh kinh rồi chứ. Vậy là ông chọn cái chết thêm lần nữa hả? Được rồi, tôi không ngại giết ông đâu. Cười cái gì xem đây? Trứng gan cần mỡ, bắp cần bơ. Còn ông thì cần trứng cút, có gì đâu mà căng. Lần này ông dương tính với ma túy hay sao mà ghê vậy? Một kẻ yếu đuối như ông cũng có sức mạnh trong người sao? Tôi cứ tưởng hồi đó giờ ông bị BD chứ. Một lũ như các ngươi ỷ đông hiếp yếu, kẻ lớn đánh người nhỏ mà cố tỏ ra là sức mạnh là hay ho sao? Một giáo viên tốt không bao giờ dạy học trò những thứ như vậy. Ông không xứng đáng làm giáo viên đâu. Đây, để em giúp thầy nha. Đó là những thứ ông dạy học trò của ông đó. Chẳng bao giờ làm được điều gì tốt đẹp cả. Và nó chỉ biết bắt nạt người khác và đánh từ sau lưng thôi. Ông dám gà tay giết học trò của tôi sao? Tôi sẽ cho ông biết mất mọi cuộc đời này thêm một lần nữa. Để làm sau lưng sau. Đây là cái giá phải trả cho những gì ông đã làm với trường của tôi. 7 mạng tới 2 mạng ông có lời rồi. Mà ông chết. Ông dám làm gì vậy? Thầy của mình chết cho tụi bay ơi. Mai mốt chúng ta phải sống sao đây? Các ngươi yên tâm đi, các ngươi cũng sắp gặp thầy của các ngươi dưới địa ngục rồi. Các ngươi xứng đáng bị như vậy, vì cái ác sẽ không bao giờ tồn tại được lâu đâu. Nhìn cảnh này giống như là... Không thể giết tụi nó được. Tụi nó cũng chỉ là mấy đứa học trò, nhưng không tìm được người thầy tốt nên mới ra như vậy. Herobrine nữa chết là mọi thứ đã kết thúc rồi. Bây giờ mình cũng về thôi. Rat ơi, bây giờ thầy sẽ đưa em về nha. Xin lỗi vì thầy đã đến muộn. Lớp học Mortal lửa đã bị giải tán sau khi thầy Herobrine lửa chết, và tất cả ân oán của trường Mortal và trường Mortal lửa đã kết thúc. Và không biết có phép màu nào để cứu các bạn học sinh của trường Mortal hay không. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Thầy xin lỗi Rat vì đã đến muộn. Thầy đang chờ một phép màu để có thể cứu được tất cả các em. Một mình thầy thì không thể nào đưa tất cả các em từ địa ngục trở về được. Thầy phải làm sao đây? Thầy, chính là đây. Thầy ơi, thầy Herobrine đâu? Tụi em có chuyện muốn nói. Thầy ở đây, Hả? Là ai vậy? Ê, tất cả các em dừng tay lại đi. Mọi ân oán của trường của chúng ta đã kết thúc rồi. Từ nay hãy xem nhau là bạn. Sao không có đứa nào nghe trơn vậy? Dừng tay lại. Trận chiến đã kết thúc. Thầy Herobrine lửa cũng đã chết rồi. Bây giờ hãy xem chúng nó là bạn. Vì chúng nó không muốn làm những điều như vậy, mà tại thầy Herobrine lửa đã dạy tụi nó. Không biết hôm nay mấy em đến đây để làm gì vậy? Hay đến đây rồi lại công bằng cho thầy các em hả? Dạ, hôm nay tụi em đến đây để làm một chuyện rất là quan trọng. Trước khi tụi em lên đường đi du lịch Vũ Hán, em biết là mấy đứa nhỏ trường của thầy chết là thầy rất là buồn. Nhưng thực sự tụi nó không có chết đâu, tụi nó chỉ bị trúng độc và hôn mê thôi. Hôm nay tụi em đến đây để chữa trị cho các em nó. À, thì ra là vậy sao? Mời các em vào trong này. Các em yên tâm đi, có thầy ở đây rồi, tụi nó không dám giở trò đâu. Dạ, tụi em xin phép thầy vào bên trong. Bây giờ mình sẽ chữa trị cho thằng nhóc mà xương đen bằng cái thuốc này. Đây là nước tiểu của 80 loài động vật trên toàn thế giới. Sau khi uống xong thì có thể giải được độc của thầy em và sẽ sớm trở lại bình thường thôi. Mấy thằng nhóc này cũng uống chung một loại như vậy.
Cứ cho tụi nó uống đi rồi từ từ tụi nó sẽ tỉnh lại thôi mọi người ơi. Nào mấy đứa nhóc mau uống đi để tỉnh lại. Vậy nè. Tao mới vừa mơ một giấc mơ thật là đẹp, được lạc vào đồng cỏ xanh. Mà thiên thần heo của tao thì không có cánh. Trời ơi, chắc thiên thần của mày bị hôi nách giống mày luôn hay gì rồi. Hồi sớm tao mơ thấy giấc mơ tao chạy Lamborghini với mày. Ủa mà chiếc xe đạp tao dựng ngoài cửa còn không trời. Dừng tay, bà sẽ không để các người làm thế. Ôi cái gì? Tôi sẽ không được ở đây ư? Tốt thôi, tôi sẽ rời đi. Trời ơi, tao cũng nằm mơ giống mày á, tao thấy mày chở tao bằng Lamborghini. Rồi về mất tiêu chiếc xe đạp, mẹ mày quýnh mày quá trời luôn. Trời khó quá, bỏ qua mày ơi. Thầy cảm ơn tất cả các em rất nhiều nha. Trong mấy em không ai là người xấu cả, chỉ là mấy em chưa tìm thấy được người thầy tốt mà thôi. Dạ tụi em cảm ơn thầy rất là nhiều. Bây giờ tụi em sẽ cố gắng tự lập và trở thành người tốt để làm những gì có ích cho xã hội, sống và học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh. Đàn đã cho ta một mùa xuân để hương vọng. Mọi chuyện đã xong rồi, bây giờ tụi em đi đây. Ủa các em đi? Ủa mà các em định đi đâu? Đang trong thời kỳ dịch bệnh kinh tế khó khăn vậy các em định đi đâu? Dạ thầy cứ yên tâm đi, tụi em đi du lịch Vũ Hán để tránh dịch bệnh vài tháng rồi tụi em sẽ trở về. Thầy yên tâm đi, tụi em lớn rồi, tụi em biết đâu là an toàn, đâu là nguy hiểm mà. Thầy ở nhà giữ gìn sức khỏe nha, tụi em sẽ quay về thăm thầy. Mấy em khỏi gần thăm thầy là thầy khỏe rồi, chứ mấy em thăm thầy là thầy mệt á. Nhưng mà mấy anh ơi, mấy anh đi du lịch bên đó nhớ mua súp dơi về cho tụi em nha, ăn cho biết. Đúng rồi. Ok em. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các anh nha. Cảm ơn em nha. Ở đây gắng học tập làm theo tấm gương đạo đức của Bác Hồ á. Chắc chắn là chúng ta sẽ gặp lại vào một ngày gần nhất. Chuyến bay mang số hiệu VS M6375 sẽ cất cánh vào lúc 3 giờ 5 phút, cất cánh từ thành phố Trung Quốc sang thành phố Wuhan, Trung Quốc. Dẫn các thành viên của trường Master Quân Lửa đi du lịch.